Nhắc đến phố núi Pleiku, ắt hẳn ai cũng nghĩ đến những danh lam thắng cảnh thân thuộc như biển hồ, núi lửa Chư Đăng Gia và các món ăn ẩm thực đặc trưng nơi đây. Nhưng có lẽ ít ai để ý rằng phố núi Pleiku còn có những con dốc quanh co trên ven. Những con dốc ấy uốn cong một cách dịu dàng, hay còn có những con dốc chập trùng cho ta thấy sự mạnh mẽ. Nghe tên chắc hẳn những người con phố núi ai cũng biết. Lò bò, con dốc cao khiến cho ai đi bộ hay đi trên chiếc xe đạp cũng phải hụt hơi khi qua đoạn này. Hai bên đường của con dốc ấy chính là những tán cây rợp bóng mát, len lỏi chút ánh nắng sớm mai hay nắng chiều chiếu qua, làm lay động lòng người. Không chỉ vậy, con dốc mới với những ngôi nhà cao tầng mang tên Nguyễn Tất Thành cũng không khiến ta rời mắt. Khi nhìn từ xa, nó mang nét ẩn hiện, năng động của nhịp sống hối hả nơi phố núi này. Và thế còn nhiều hơn thế nữa, những con dốc khác nghiêng mình giữ lòng phố núi. Nó khiến cho những người đã từng sinh ra và lớn lên tại đây nhiều hoài niệm. Hoài niệm về tuổi thơ với chiếc xe đạp, cùng bạn bè đi đến trường, hay những buổi chiều tản bộ hụt hơi làm ấm người lên giữa cái thời tiết se lạnh nơi đây. Còn về du khách thập phương, có lẽ đó chính là dấu ấn riêng để người đến rồi đi nhớ về phố núi nhỏ bé này mà muốn quay lại. Mọi thứ đã làm nên một Pleiku rất đổi đẹp, đáng yêu như một nàng thiếu nữ đôi mươi. Phố núi cao, phố núi đầy sương, phố núi cây xanh trời thấp thật buồn. Anh khách lạ đi lên đi xuống, may mà có em đời còn dễ thương. Phố núi cao, phố núi gần trời, phố xá không xa nên phố tình thân. Đi dăm phút đã về chốn cũ, một buổi chiều nào lòng bỗng bâng khuâng, ngắm phố núi và ngân nga đôi lời còn chút gì để nhớ của tác giả Vũ Hữu Định, có thể làm cho ta thấy lòng thật bình yên hơn giữa cuộc sống hối hả và tấp nập.